Để giúp chủ nhân giảm bớt gánh nặng, mỗi ngày nó đều ra đường sớm, giúp bà lão nhặt rác, chai nhựa, giấy, bia, chỉ cần có thể đổi tiền đều không thoát khỏi nó. Người ta nói chó là người bạn trung thành nhất của con người. Nhưng bà lão nói đó là hiện thân của ông lão, không có nguồn tài chính trong cuộc sống. Bà lão chỉ có thể dựa vào nhặt phế liệu để kiếm sống. Chú chó tên là Tiểu Bạch, trợ thủ duy nhất của bà lão. Bà lão nhặt phế liệu 10 năm, Tiểu Bạch cũng ở bên bà suốt 10 năm, khi những chú chó khác vẫn còn trong vòng tay của chủ. Tiểu Bạch đã theo bà lão đi khắp mọi ngõ ngách, chỉ cần nhìn thấy thùng giấy bỏ hoang ven đường, Tiểu Bạch quả thực so với ăn thịt còn vui vẻ hơn. Mỗi khi tìm thấy phế liệu, nó sẽ lập tức chạy về đưa cho bà lão. Một lúc sau, con chó chộp lấy một đống thùng giấy. Bà chủ siêu thị mỉm cười và nói con chó này đã thành tinh rồi. Chó của người khác đều đến xin thức ăn, còn nó đều đến đây để xin phế liệu. Bà lão cho biết, bà ấy chưa bao giờ huấn luyện con chó, cũng không biết tại sao nó lại biết những thứ này. Hóa ra, Tiểu Bạch mỗi ngày cùng bà lão dọn dẹp trong thành phố. Qua thời gian dài, nó dường như cũng biết, những thứ rác rưởi này rất quan trọng với bà lão. Để giảm gánh nặng cho bà lão, Tiểu Bạch trở thành trợ lý giỏi nhất của bà. Mỗi sáng, mặt trời mới mọc, nó đã đi theo bước chân của bà lão. Nó giúp tìm kiếm những thứ phế liệu có thể bán được. Cứ như thế, một người một chó lang thang khắp các ngõ ngách của thành phố. Có sự hiện diện của Tiểu Bạch cũng giúp cho bà lão vơi bớt cô đơn. Mà đối với Tiểu Bạch, lời khen của bà lão là khoảnh khắc hạnh phúc nhất trong ngày. Vì bà đã quá mệt mỏi để kéo xe, Tiểu Bạch còn giúp bà cầm một cái hộp giấy. Nó nghĩ rằng như thế có thể giúp đỡ bà lão phần nào. Khi một thùng giấy rơi ra khỏi xe, nó cũng sẽ giúp bà lão nhặt những chiếc hộp. Bởi vì bà lão đã già yếu, phải dừng lại và nghỉ ngơi mỗi vài phút. Nếu bà lão không theo kịp, lúc đó nó cũng sẽ ngừng lại, quay đầu nhìn bà lão. Trên đường đi nó phải quay đầu lại rất nhiều lần, sợ sẽ đánh mất người mà nó yêu quý nhất. Khi bà lão dọn dẹp phế liệu, Tiểu Bạch hóa thân thành hộ vệ của bà lão. Đối với người đi bộ qua, nó cư xử rất ngoan ngoãn. Khi người lạ đến gần bà lão, nó sẽ trở nên cảnh giác ngay lập tức. Chỉ khi bà lão nói với Tiểu Bạch không sao, nó mới thư giãn. Thì ra trong mắt nó chỉ có bà lão mới là người nó cần bảo vệ. Lao động thể chất lâu dài khiến cơ thể của bà lão thỉnh thoảng có vài vấn đề. Mỗi lần đến phòng khám để khám bệnh, bà lão luôn bảo Tiểu Bạch đừng chạy lung tung, phải ngoan ngoãn chờ ở cửa. Chú chó thông minh dường như cũng hiểu được lời bà lão. Ánh mắt của nó sẽ luôn canh giữ hướng bà lão rời đi. Khi màn đêm buông xuống, bà lão trở về nhà sau một ngày bận rộn. Điều đầu tiên bà ấy làm chính là dùng nước nóng tắm cho Tiểu Bạch, mà Tiểu Bạch dường như cũng đã quen với việc này. Trên mặt nó ngập tràn vui vẻ và hạnh phúc. Sau khi tắm xong, bà lão giúp nó lau khô lông và sau đó lấy thức ăn cho nó. Nhưng kỳ lạ là, con chó không chịu ăn. Nó cũng có một thói quen, đó là phải nhìn thấy bà lão ăn trước, nó mới chạm vào thức ăn trong bát. Có lẽ trong trái tim của Tiểu Bạch, bà lão luôn đứng đầu. Bà lão muốn xem tivi, nó sẽ lấy cái điều khiển từ xa. Không lâu sau, Tiểu Bạch đã nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Nhưng tại sao Tiểu Bạch lại thông minh như vậy? Hóa ra cách đây vài năm, người chồng của bà đã qua đời. Tiểu Bạch là do ông lão nhặt về. Nó là một con chó lang thang, hai người không có con, nên đã coi nó như con của mình. Nhưng chuyện bất ngờ luôn luôn xảy ra. Một cơn bạo bệnh đã khiến ông lão ra đi mãi mãi. Trước khi ra đi, ông lão dặn dò Tiểu Bạch nhất định phải chăm sóc bà lão. Vài tháng sau khi ông mất, Tiểu Bạch luôn luôn buồn bã. Nhìn bộ mặt buồn bã của Tiểu Bạch, bà lão không còn cách nào khác, chỉ có thể đưa nó cùng ra ngoài. Kể từ đó, Tiểu Bạch trở thành cái bóng của bà lão. Nó luôn nhớ những lời cuối cùng của ông lão, luôn luôn bảo vệ bà lão, thậm chí còn muốn giúp đỡ bà lão để giảm gánh nặng cuộc sống. Thời gian trôi qua, bây giờ nó đã là một con chó già. Bà lão phát hiện ra rằng dạo gần đây khi đi bộ Tiểu Bạch thường hay tập tễnh. Điều này khiến cho bà lão rất lo lắng, bởi vì Tiểu Bạch là người thân duy nhất của bà trên cõi đời này. Bà lão vô cùng lo lắng, nhanh chóng đưa con chó đến bệnh viện. Sau khi kiểm tra kỹ lưỡng, bác sĩ nói với bà, Tiểu Bạch chỉ bị viêm khớp bình thường. Đây là một căn bệnh phổ biến của chó già. Lúc này bà lão chợt nhận ra, hóa ra Tiểu Bạch cũng già rồi. Sự đồng hành của chú chó đã hỗ trợ bà lão trong suốt những năm cuối đời. Nó đã dành cả cuộc đời để giữ lời hứa với ông lão. Ngay cả khi cuộc sống khó khăn, nhưng họ luôn có nụ cười trên mặt. Tôi nghĩ có lẽ đó là ý nghĩa của sự đồng hành. Rất nhiều người ca ngợi tình cảm giữa bà lão và Tiểu Bạch. Họ nói Tiểu Bạch là chú chó trung thành Hachiko ngoài đời thực. Nhưng tôi lại cảm thấy, tình yêu của nó đối với chủ nhân đã vượt qua lòng trung thành. Giống như bà lão đã từng nói, nó giống như hiện thân của ông lão. Khi mặt trời ló dạng, Tiểu Bạch và bà lão lại bắt đầu lên đường. Nhưng lần này, họ đi rất chậm. Con chó mẹ này đang đau lòng chảy nước mắt. Đứa con 1 tuần tuổi của nó đang ở trong cái chuồng nhỏ trước mặt nó. Nhưng nó không thể đi qua và cho ăn, chỉ có thể ngồi ở bên ngoài quan sát. Bà lão tốt bụng nhìn thấy nó thật đáng thương, vì thế chủ động đẩy nó vào chuồng chó. Đó là lúc nó gặp lại bầy con đã bị chia cắt 1 tuần của nó, và cho chúng bú những giọt sữa mẹ đầu tiên. Nhưng thời gian hạnh phúc luôn ngắn ngủi. Cho chó con ăn chưa đầy 2 phút, một con chó khác đùng đùng xông vào, vừa đến đã sủa ầm lên, có vẻ như nếu chó mẹ không đi sẽ chuẩn bị đánh nhau. Có thể thấy được vẻ mặt chó mẹ rất bất đắc dĩ.
bước đi ra ngoài đều rất chậm chạp. Ở trong lòng nó vô cùng luyến tiếc chó con, chậm chạp bước đi và cứ luôn quay đầu nhìn đàn chó con. Sau khi kẻ xâm nhập đuổi con chó mẹ đi, bắt đầu cho lũ chó con bú sữa, con chó mẹ sẽ ở bên ngoài và chứng kiến con cái mình bị chiếm đoạt bởi kẻ xâm nhập. Nó không bỏ đi mà chờ đợi tìm kiếm cơ hội, chờ kẻ xâm nhập rời đi, nó lại đi gặp con của nó. Lúc này tiếng gọi cho ăn của chủ nhân vang lên, kẻ xâm nhập đứng dậy, sẵn sàng đi ăn tối. Hóa ra bà lão nhìn con chó đáng thương, cố tình dùng cớ cho ăn để dụ con chó đi, để cho chó mẹ có thời gian thăm con của nó. Thấy con chó kia đi, chó mẹ tranh thủ cơ hội đến với bầy chó con. Nó trân trọng từng giây phút với đàn chó con, bởi vì nó biết con chó kia có thể quay lại bất cứ lúc nào. Quả nhiên kẻ xâm nhập thấy con chó mẹ đã biến mất, quay lại và chạy về phía cái chuồng chó đó. Nó có biết chó mẹ đang ở trong cái chuồng, ngay lập tức bắt đầu nhe răng chạy về phía đấy. Nó không ngừng gầm gừ sủa lớn để đuổi cho mẹ đi. Mặc dù trong lòng chó mẹ rất khó chịu, nhưng vẫn quyết định rời bỏ con mình. Nó sợ mình không đánh được sao? Hay là vì muốn bảo vệ con non an toàn? Rõ ràng nó mới là mẹ của mấy con chó con mà. Lúc này chủ nhân của con chó nói với phóng viên, tên nó là Tiểu Ngũ, còn con chó kia tên là Dung Dung. Chúng từng là chị em tốt, nhưng cả hai đều thích Oscar. Con của Tiểu Ngũ chào đời sớm hơn 2 ngày, và Oscar cũng trở nên gần gũi với Tiểu Ngũ hơn. Hai con chó ngang nhiên giải thức ăn cho chó. Vì vậy Dung Dung ở bên cạnh sinh lòng ghen tị, cho nên liền nghĩ đến phương pháp chiếm đoạt con non. Nó cho ăn cùng với con của nó, khiến cho Tiểu Ngũ chỉ có thể đứng nhìn mà không thể đến gần. Lúc này chủ nhân đành phải ra mặt, lấy chó con của Tiểu Ngũ ra từng con một, để thỏa mãn tâm trạng muốn chăm sóc con cái của Tiểu Ngũ. Nhưng chó con trông rất giống nhau, làm thế nào để phân biệt? Chỉ có thể lấy hết chó con ra. Chúng được phân biệt bởi màu mũi. Con chó con với cái mũi đen chính là con của Tiểu Ngũ. Sau khi phân biệt xong, chủ nhân đem theo đàn chó con rời đi. Tiểu Ngũ cũng vui vẻ vẫy đuôi theo sau. Lần này cuối cùng nó cũng có thể yên tâm. Bạn nghĩ câu chuyện sẽ kết thúc như vậy sao? Hãy nhớ đón xem phần tiếp theo nhé. Chó có thể quên chủ nhân của mình không? Lần đầu tiên nhìn thấy chú chó này trên đường, cặp vợ chồng trung niên đã nhận ra rằng con chó đó chính là con chó cưng Terry bị thất lạc của họ. 3 năm trước Terry 2 tuổi, chồng cô đã mang theo nó ra ngoại ô chơi. Khi mở cửa xe, vừa không chú ý một cái, Terry liền tự ý chạy ra khỏi xe và biến mất vào khu rừng cách đó không xa. Sau đó chủ nhân đã tìm kiếm rất lâu, vì nơi con chó bị lạc cách khá xa nội thành, xung quanh không có camera giám sát, mọi người chỉ có thể đi bộ tìm kiếm trong rừng, nhưng vẫn không có thu hoạch gì. Lo lắng Terry sẽ tìm về theo đường cũ, ngày nào người chồng cũng đến nơi con chó bị lạc để đợi. Cứ như vậy đợi 3 tháng liền, vẫn không có tin tức gì của Terry. Mỗi đêm chủ nhân đều không thể ngủ yên, lo lắng và tự trách mình, chỉ cần có tin tức gì về nó là sẽ lập tức chạy đến đó ngay. Ai mà ngờ được, 3 năm sau trên đường phố lại gặp được con chó mà mình yêu thương. Sau khi hỏi thăm những người xung quanh thì biết được, con chó này đã lang thang quanh đây từ lâu rồi, nhưng nó chỉ lang thang trên những con phố cố định. Người dân xung quanh hầu như đều biết, mọi người gọi nó là Đại Bạch. Nhiều người thấy Đại Bạch tội nghiệp, nên thường xuyên mang thức ăn đến cho nó. Đặc biệt là một chị gái tốt bụng, ngày nào cũng cho Đại Bạch ăn. Mặc dù nó là chó hoang, nhưng rất ít khi bị đói. Chị gái nói với người chủ rằng, mỗi lần ăn xong, Đại Bạch sẽ nằm lặng lẽ bên đường, ngẩng đầu nhìn người qua lại, như đang tìm kiếm ai đó. Chủ nhân mà nó tìm kiếm có phải là đôi vợ chồng này không? Terry và chủ nhân đã ở bên nhau 2 năm, có lẽ vẫn còn lưu giữ được một số kỷ niệm, nhưng thái độ của chú chó đối với hai vợ chồng lại rất thờ ơ. Khi bà chủ đến gần, nó rất cảnh giác, vô thức tránh né theo bản năng. Nó cũng mặc kệ tiếng gọi của ông chủ, còn cố ý chạy đi. Con chó này có thật là Terry không? Những con chó màu trắng rất phổ biến, rất dễ nhầm lẫn, nhưng chủ nhân chắc chắn con chó này chính là Terry mà mình đã bị lạc mất 3 năm trước. Còn lấy ảnh của nó ra để chứng minh, Terry trong bức ảnh 3 năm trước quả thực rất giống Đại Bạch hiện tại. Móng vuốt của Terry nhỏ hơn những con chó khác, bàn chân cũng vậy. Chủ nhân cảm thấy lý do khiến Terry quên mất mình là do những gì nó phải chịu đựng khi lang thang. Vị trí phát hiện ra chú chó cách rất xa nơi mà nó từng mất tích. Lý do nó lang thang đến tận đây, chỉ mình bản thân nó biết được. Để đánh thức ký ức đã mất của Terry, người chủ đã mang quần áo và đồ chơi yêu thích của Terry từ nhà đến, và còn làm cả món ăn mà nó yêu thích nhất. Đáng tiếc là nó chỉ ăn hết thức ăn, còn không hề quan tâm tới những thứ khác. Đối mặt với tiếng gọi của người con gái có mối quan hệ thân thiết nhất, Terry vẫn thờ ơ như trước, xoay người bỏ đi. Những điều này cho thấy con chó này không phải là Terry, nhưng chủ nhân vẫn tin rằng nó chính là con chó bị mất của mình. Terry bị gãy xương do tai nạn xe hơi khi mới 1 tuổi rưỡi. Trong cơ thể có những tấm thép để cố định xương. Nếu con chó này cũng có tấm thép trong cơ thể, thì có thể chứng minh nó là Terry.
Với sự giúp đỡ của chị gái tốt bụng, mọi người đã bắt được nó và đưa nó đến bệnh viện thú y. Trong quá trình kiểm tra, chủ nhân của nó vô cùng thấp thỏm. Anh ước gì nó chính là Terry, nhưng kết quả lại khiến họ thất vọng. Không có tấm thép nào trong cơ thể của con chó. Nó không phải là con chó mà anh bị lạc mất 3 năm trước. Chủ nhân không kìm được mà rơi nước mắt. Terry, rốt cuộc đang ở đâu? Mong con hãy sớm trở về với chúng ta. Ngay cả khi Đại Bạch không phải là Terry, cặp vợ chồng này vẫn quyết định nhận nuôi nó. Có lẽ mất con chó này, chủ nhân của nó cũng sẽ lo lắng như họ, và cũng đang tìm kiếm bảo bối của mình. Họ cũng sẽ không từ bỏ việc tìm kiếm Terry. Hy vọng Terry và chủ nhân sớm ngày được đoàn tụ. Khi mọi người dắt chó đi dạo, có thể đeo dây dắt, để nó hoạt động trong tầm quan sát của mình. Điều này không chỉ có trách nhiệm với con chó, mà còn là trách nhiệm đối với cả cộng đồng và chính chủ nhân.